사람 전하고 싶어 When you ring my valentine Sunny day you make my dream come true 행복한 너 그리고 나 우릴 비추고 With you by my side 멈춘 시간 속 서로가 마주하는 이곳 I can see you through a little far away. Nếu để nói về một nơi lãng mạn và ngọt ngào nhất mình từng đến thì Thụy Sĩ sẽ là cái tên được nhắc tới đầu tiên. Không phải ngẫu nhiên mà mình lại lựa chọn một bản nhạc Hàn Quốc để mở đầu cho chuyến hành trình lần này. Chỉ đơn giản là mình thấy Thụy Sĩ cũng giống như một bản tình ca ngọt ngào mà một khi đã nghe thì dư âm sẽ luôn còn lại mãi. Điểm đến đầu tiên và cũng là nơi để lại nhiều ấn tượng nhất trong chuyến hành trình tại Thụy Sĩ dài 3 tuần của mình là Interlaken, nơi mà mình sẽ được trải nghiệm bay dù lượn và ngắm nhìn toàn cảnh thị trấn từ trên cao. Mình đặt trước tour bay dù lượn trên website của hãng Paragliding Interlaken. Tour này kéo dài khoảng 75 phút, bao gồm thời gian đón trả tại văn phòng của hãng và thời gian bay khoảng 15 đến 20 phút. Mình có đặt kèm dịch vụ chụp ảnh và quay video thì giá tour là 210 Swiss francs, khoảng 5.300.000 Việt Nam đồng. Interlaken có nghĩa là thị trấn giữa các hồ, cũng được coi là cửa ngõ trong hành trình khám phá nóc nhà châu Âu Jungfrau. Đã tới Interlaken rồi thì bạn không thể bỏ lỡ hồ Brienz, nơi mang cho mình một vẻ đẹp vô cùng yên bình và thơ mộng. Mặt hồ phẳng lặng và làn nước trong veo còn gì tuyệt vời hơn một kỳ nghỉ dưỡng êm ả ngay tại nơi được ví von như thiên đường chốn hạ giới. Đây cũng là điểm khởi đầu của chuyến du thuyền kéo dài 2 tiếng khám phá các điểm đến đẹp nhất tại Interlaken. Giá vé thông thường cho tour này là 40 Swiss francs, khoảng 1 triệu Việt Nam đồng. Tuy nhiên vì bọn mình có vé trọn gói của SBB được phép sử dụng hầu hết tất cả các phương tiện tại Thụy Sĩ trong một ngày với giá chỉ 49 Swiss francs hoặc 1 triệu 2 nên cũng được miễn phí sử dụng dịch vụ này. Và đương nhiên mình không thể bỏ lỡ phim trường đầy lãng mạn trong những phân cảnh của bộ phim gây sốt một thời Hạ cánh nơi Anh. Một trong những cảnh quay đẹp nhất của bộ phim được quay tại Ixoworld, một ngôi làng bên hồ Brienz. Đây chính là nơi đại úy Ri đã sang du học với mong muốn trở thành một nghệ sĩ dương cầm. Cảnh đánh đàn piano của đại úy Ri cũng đã được quay tại đây. Ixoworld là một ngôi làng nhỏ và xinh đẹp với dân số chỉ khoảng 400 người. Đây cũng được xem là nơi sản sinh của ốc sên nên nó còn có tên gọi khác là đảo ốc. Tại ngôi làng Ixoworld, những căn nhà gỗ nếp mình bên ven hồ đã tạo nên cảnh sắc vô cùng đặc trưng của Thụy Sĩ. Mang kiến trúc cổ kính, ngôi làng nằm im lìm dưới chân núi, bao quanh bởi những dãy núi đồ sộ và hùng vĩ. Mình nghe nói mỗi một mùa trôi qua, hồ Brienz bên ngôi làng Ixoworld sẽ khoác lên mình một chiếc áo mới. Khi tiết trời vắt sang xuân thì nước hồ sẽ mang màu xanh ngọc bích như trong phim Hạ cánh nơi Anh. Đến hè thì sẽ lại có màu xanh lơ, nhẹ nhàng và lạnh đễnh. Khi thu về, mặt hồ sẽ phản chiếu màu vàng ấm áp của sắc lá rừng, sẽ trái ngược hoàn toàn với dải lụa trắng xóa và mùa đông vắt ngang với một khung cảnh phủ đầy tuyết. Và để ngắm nhìn trọn vẹn cảnh sắc của Interlaken thì ngọn núi Haderkum sẽ là địa điểm mà bạn không thể bỏ qua. Giá vé 2 chiều cho tàu leo núi lên đỉnh Haderkum là 34 Swiss francs, khoảng 850.000 Việt Nam đồng. Sẽ có nhiều chuyến trong ngày di chuyển từ Interlaken đến Haderkum cứ mỗi khoảng 30 phút, từ 8 giờ 10 phút sáng cho tới chuyến cuối cùng là 9 giờ 10 phút tối. Mỗi người sẽ có lựa chọn để lên Haderkum vào các thời điểm khác nhau trong ngày. Riêng mình thì đã để dành làm điểm dừng chân cuối cùng trong chuyến hành trình tại Interlaken để có thể bắt kịp khoảnh khắc ngắm nhìn toàn cảnh thị trấn vào lúc hoàng hôn. Thưởng thức bữa tối tại độ cao 1.322m với món fondue và raclette đặc trưng của Thụy Sĩ trong những ngày trời se se lạnh cũng là trải nghiệm thú vị mà bạn không nên bỏ lỡ. Không tấp nập như Zurich, cũng không phải là trung tâm chính trị ngoại giao như Geneva. Thủ đô Bern yên bình nằm giữa dòng sông Our chảy hiền hòa quanh năm là một điểm nhấn vô cùng khác biệt cho đất nước Thụy Sĩ.
không có nhiều tòa nhà chọc trời. Ấn tượng đầu tiên mà Bern mang lại cho mình chính là không gian yên tĩnh, những ngôi nhà mái vòm cổ kính và những con đường nhỏ phủ bóng cây mát rượi. Bên cạnh những chiếc đồng hồ tinh xảo thì Thụy Sĩ cũng thường được biết đến với những cây dao đa năng bền bỉ vượt thời gian. Không đơn giản chỉ là một công cụ làm việc, những con dao này còn được xem như một món đồ trang trí và mang giá trị tinh thần vô cùng to lớn. Lausanne là thành phố nói tiếng Pháp của Thụy Sĩ, tọa lạc bên bờ hồ Geneva. Lausanne không chỉ là một thành phố xinh đẹp thu hút khách du lịch với phong cảnh ngoạn mục, mà nơi đây còn được mệnh danh là thành phố của học thuật và thương mại. Lausanne cũng là một thành phố trẻ sôi động và có nhiều hoạt động văn hóa thể thao đa dạng. Trụ sở của Ủy ban Olympic quốc tế cũng nằm ở Lausanne. Bên dưới trung tâm nhộn nhịp của Lausanne là khu phố ven hồ Ushi. Mặc dù là một quốc gia không giáp biển, nhưng bù lại thì Thụy Sĩ có tới 7.000 hồ lớn nhỏ khác nhau. Mình vẫn nhớ cái cảm giác thư thái khi được hít thở bầu không khí trong lành và ngồi ngắm nhìn mặt nước lăn tăn gợn sóng. Dưới ánh nắng mặt trời, mặt hồ Ushi trở nên lấp lánh như rát bạc, nhìn lung linh và kỳ ảo vô cùng. Tại trung tâm Lausanne có một lâu đài có từ thế kỷ thứ 12 mang tên Chateau d'Ushi. Lâu đài hiện nay là một khách sạn 4 sao và là một nhà hàng rất nổi tiếng. Không phải tự nhiên mà Thụy Sĩ lại được bình chọn là đất nước hạnh phúc nhất trên thế giới. Chất lượng cuộc sống ở đây luôn được túp đầu với mức thu nhập vô cùng ấn tượng. Vào năm 2020 thì GDP bình quân đầu người của Thụy Sĩ là 86.602 đô một người một năm. Đây thực sự là một mức thu nhập đáng mơ ước với bất cứ ai. Điều đó cũng lý giải lý do tại sao Thụy Sĩ là một trong số những nước có mức chi tiêu đắt đỏ bậc nhất. Con người ở đây cũng được đánh giá là rất thông minh khi có tới 28 người Thụy Sĩ đã từng đạt giải Nobel trên tổng dân số chỉ khoảng 8 triệu dân. Một điểm đến đầy thú vị nữa trong chuyến hành trình của mình tại Thụy Sĩ là dẹp mát Matterhorn, một trong những cung đường đẹp nhất và thú vị nhất mà mình từng được trải qua. Đi để rồi mới hiểu tại sao người ta lại nói không cần đích đến mới là cảnh đẹp, mỗi chặng đường của Thụy Sĩ đã là một bức tranh. Thị trấn gần nhất tọa lạc dưới chân núi Matterhorn là Zermatt. Thị trấn Zermatt tuy nhỏ nhưng lại sở hữu những cảnh đẹp thiên nhiên vô cùng đa dạng và độc đáo. Ngoài đỉnh Matterhorn như chạm đến tận mây xanh thuộc dãy núi Alps và là một trong những ngọn núi tuyết lừng danh của thế giới, thì Zermatt còn có địa hình gai góc khúc khuỷu và một mùa đông đầy tuyết đã mang đến cho nó một sức hút mãnh liệt với những ai đam mê bộ môn trượt tuyết. Hàng năm, thị trấn nhỏ xinh này chào đón hàng triệu tay trượt núi cừ khôi từ khắp mọi nơi trên thế giới tìm đến. Họ đến đây ngoài việc tham quan, khám phá những địa điểm du lịch Thụy Sĩ nổi tiếng, còn để thỏa niềm đam mê trượt tuyết và được thử thách với những địa hình đa dạng và khắc nghiệt tại đây. Với mình thì du lịch Zermatt là cơ hội để thưởng thức cảnh đẹp của thiên nhiên yên bình như trong tranh vẽ và tận hưởng một bầu không khí vô cùng trong lành và mát mẻ. Ngay từ những bước chân đầu tiên đến với Zermatt, mình đã cảm nhận được sự thanh bình và nhẹ nhàng của làng quê yên ả này. Từ Zermatt, mình đi cáp treo lên Matterhorn. Có rất nhiều trạm dừng chân khác nhau, nhưng mình đã lựa chọn điểm đến là Schwarzsee, một chiếc hồ nhỏ nằm dưới chân Matterhorn là độ cao 2.552m. Giá vé cáp treo rơi vào khoảng 58 Swiss francs, khoảng 1.450.000 Việt Nam đồng. Matterhorn là một ngọn núi ở dãy Pennine Alps, trên biên giới giữa Thụy Sĩ và Ý. Đỉnh núi này có độ cao 4.478m trên mực nước biển, là đỉnh cao thứ 5 trong dãy Alps, bốn cạnh núi dốc thẳng đứng vươn lên trên các dòng sông băng xung quanh. Tuy không có độ cao quá vượt trội, nhưng địa hình độc đáo của ngọn núi đã khiến nó trở thành biểu tượng của Thụy Sĩ. Matterhorn giống như một kim tự tháp với 4 mặt hình tam giác hội tụ tại một đỉnh. Nơi đây cũng là điểm đến có sức hút lạ kỳ với các cạnh của ngọn núi dường như được cắt chính xác vào một con dao khổng lồ của tạo hóa. Một điểm đặc biệt nữa là 4 mặt của đỉnh Matterhorn như thể là 4 phương Đông Tây Nam Bắc của một chiếc la bàn diệu kỳ. Matterhorn không chỉ là một biểu tượng của Thụy Sĩ mà còn là của cả dãy núi Alps. Từ cuối thế kỷ 19, khi đường sắt được xây dựng, nó đã thu hút rất nhiều khách du lịch và đặc biệt là những nhà thể thao leo núi.
Và vẫn như mọi lần, mình không thể nào bỏ qua những góc nhỏ dễ thương với vô vàn những món đồ lưu niệm đáng yêu tại Jack Mart. Một trong những điểm mình hài lòng nhất tại Jack Mart chính là nhà hàng Walisaken Jack Mart. Mình quá thích phong cách bài trí và món ăn tại đây. Món pork steak và fondue đều quá xuất sắc, mà sau đó mình có đi ăn thêm tại một số nhà hàng khác tại Thụy Sĩ, nhưng cũng không thể tìm được hương vị giống hệt như vậy. Nếu có ai đó hỏi mình về thời điểm yêu thích nhất trong ngày, mình sẽ không ngần ngại mà trả lời rằng đó là hoàng hôn. Và hoàng hôn ở Thụy Sĩ thì để lại cho mình nhiều những nhung nhớ. Khép lại chuyến hành trình tại Thụy Sĩ, mình sẽ đưa các bạn trở lại với Lausanne, nơi mình dành phần lớn thời gian để sống, tận hưởng, khám phá và trải nghiệm trong suốt 3 tuần tại đất nước này. Vì ở một thời gian khá dài, thế nên đã có lúc mình có cảm giác như mình thực sự trở thành một người dân của Thụy Sĩ, vì mình đã sống, sinh hoạt và trải nghiệm mọi thứ như một người dân thực thụ, chứ không đơn thuần chỉ là một người khách du lịch vãng lai. Mình thích cảm giác cùng bạn đi bộ ngắm nhìn phố xá, dòng người qua lại tấp nập, lâu lâu ghé hàng quán thưởng thức vài chiếc bánh phô mai béo ngậy hay một ly cocktail mát lạnh thơm ngọt và lắng nghe vài bản nhạc du dương từ những người nghệ sĩ đường phố. Để nói về những điều mình thích ở Thụy Sĩ thì có lẽ khá nhiều, nhưng đáng kể nhất thì có thể là một quán ăn đồ Á tại Lausanne. Một chiếc cửa hàng với toàn những đồ siêu cấp đáng yêu và đầy những sắc màu mang tên Pilons. Những chú trứng picnic siêu ngon với đủ hình dáng, màu sắc mà mình chẳng thể nào tìm được khi đã trở về Anh. Và tất tần tật mọi thứ từ Toblerone. Còn đây là chiếc ga tàu đã đưa mình đi chu du khắp các nẻo đường trong khoảng thời gian ở Thụy Sĩ. Thế nhưng điều thực sự thu hút mình là chiếc Co-op ngay kế bên. Và món croissant au jambon dù đã ăn 8 vạn 9.000 lần nhưng mình vẫn không thôi thương nhớ. Mình cũng đi xem phim tại Thụy Sĩ và khá ấn tượng với chiếc rạp chiếu phim đầy sắc màu. Cuộc sống về đêm ở Lausanne khá sôi động. Mình cùng những người bạn dễ thương tại Thụy Sĩ cũng tranh thủ ra khu downtown chơi, nhâm nhi chút đồ uống và trò chuyện về đủ thứ trên đời. Hành trình tại Thụy Sĩ của mình cũng tạm thời khép lại tại đây. Xin chân thành cảm ơn vì tất cả những yêu thương và ngọt ngào.